thời điểm này bưởi cũng đã lên thu hoạch.
nhiêu quả? Dạ. Bao nhiêu tiền một quả? 20.000 vợ ơi. Có ăn thử không? Có, thì cháu bổ bán thử nhá. Nhá, thì cháu bổ bán thử nhá. Đã ăn thử ngon. Quay phút đâu cả. Cô bưởi đi cô. Cô đang ăn bánh mì. Bà có cả thử ngon thôi. Đắt. Ăn xem nào. Ngon luôn. Ngon không bạn? Ngon này nhỉ? Đầu mùa như này là ngon đấy. Bây giờ bưởi bắt đầu đến sự chín rồi bạn. Này bưởi này có ăn thử. Đó, bưởi ăn sớm này. Cứ bưởi đi bà. Đâu, không đâu. Đó, chín đâu. Đây đây. Bánh bánh á. Vâng. Đây nhá. Mày đang ngon rồi, ngon mà được rồi. Sớm một quả đi. Các cũng không lấy. Đây cho lấy cho. Tao đang bảo rồi, có hai đứa. Thôi chị lấy quả nào lấy quả này nhá. Ăn quả này. Ngon thì lấy cho em nhé. Đây quả này. Đứa ấy lấy chưa không? Không sao đâu, không lắm đâu. Đây đây sao đây bà ơi.
Để ra. Còn nó nắm tay được. Cái nữa cao cao một tí. Tầm này là nó phải trông trẻ rồi. Mẹ nó thế sáng sớm nó ngủ 9 giờ. Mai luyện cho nó cái giờ đấy cho nó tự làm đi. Kệ nó không sợ đâu, nó còn bé này, kệ nó. Có lấy cái bạn. 5.000 là bọn cháu tranh nhau đấy. Được chưa? Về cái cùi chị phải làm chén. Chè bưởi nhưng mà chấm rồi làm cái gì đó. Không ngon rồi. Phải thao tác từ đây, ý là nó có khó phết đấy. Còn 5 năm vừa nãy. Đây là chắc là một ngon rồi. Không không. Dạ.
sợ hãi em chém qua này này. Tí tô chưa mà cho tí tô. Cháu lấy cả 10.000 của ba rồi. 10.000 của ba đây nhá. Không phải ấy đâu mà cái cà đen ngon mà nhà bà không có mà ăn là biết được. Ngon lắm. Ngon hơn cả tím. Cái bắp kia nè. Ngon hơn cả tím. Bắp 10.000 ba cái. Ôi dồi ôi xào.
Chơi gì vui thế? Hả? Chơi nói chuyện hả? Đây là nghỉ học à? Bố mẹ các cháu đi đâu hết rồi? À bố đi nào? Bố đi có việc. Bố đi công việc á? Ở nhà. Mẹ ở nhà à? Hai em. Thế hôm nay chú nấu chè chú ra chú để cho các cháu ăn nhá. Chè đắng không? Hả? Chè đắng không? Ủa, chè ngọt chứ làm gì chè đắng? Chắc chè đắng. Đá. Hả? Chắc chè đắng như tàu ấy. À, thế có cái bàn nào không? Cho chú mượn cái bàn. Kia. Ở đâu? À kia. À. À là đường đắng. Cái tên vừa nhận chè đắng. Chè đắng. Đắng luôn. Mày đối với mày. Chú lấy chè cho cháu ăn nhá. Khi nào mới về? Đâu các cháu về đây nào? Đúng rồi. Cái cốc này. Cốt mà. Cốt này lê quả lê. Cốt này. Cốt này. Cốt cụt. Cốt nột à? Là bị cốt lột rồi nhiều. Chè này phải ăn đá mới ngon. Đây đợi chú đi. Đá thì đi độ như Bao giờ thì đi học đây? Mấy hôm nữa thì đi học? em 10 ngày. 10 ngày Ngày nữa đi học. Chục ngày nữa đi học à? Thì cấp nào cũng giống nhau thôi. Có chăn trâu. Châu á? Chăn trâu đá. Đây là chè bưởi. Chè bưởi. Chè bưởi. Làm từ bưởi Chè đấy. bưởi á. Ngon không? Chắc không chịu rồi. Bữa chắc vỡ cả đầu rồi. Bữa cưới chắc vỡ cả đầu rồi. Vớt ơi. Nhiều thạch à? Đây đợi chú đi tí. Buồn cười sắp vỡ cả đầu. Buồn cười sắp vỡ đầu đi trời. Rồi. Đây, để chú rửa nhá. Xẹp xẹp như kiểu nhau ấy. Như kiểu keo ấy. Bỏ lâu năm rồi. Trong sao rồi? Vậy đừng có chen vào. Tướng kia nhỉ? Lấy cho con sao đấy. Tí nhỉ? 30 cốc. Cái này ít quá ấy. 30 cốc rồi. Còn 20 cốc. Vẫn còn cái này còn 10 cốc. 10 cốc. Này ăn ít thôi nó mới thơm. Ăn nhiều quá nó mấy thôi. Ok. À. Ăn kẹo nhiều quá răng cụt hết rồi à? Sâu răng à? Thích sâu răng. Đây, em đây. Ăn đi. Nhiều quá em không ăn được. Nhiều quá không ăn nữa thì cứ ăn đi. Bé con nấm rồi. Nó dính dính nhỉ? Chè bưởi nó thế chứ. Hai thùng nấm luôn. Đây, em đây. Ôi dính quá. Ôi trong nhà rồi. Đây, con đây. Đây để em đây. Ăn đi nhá. Con lên được xong chưa? Theo bằng dính. Đúng ạ. Mai bởi cho mình ăn đá. Ăn trên này. Còn lại đứng lên ăn rồi. Đây nhé.
Về đây. Đúng ơn. À, về đây, bác bó này, bác bó này. Về đây. Ngon. Em về đây, về đây. À. Ừ. Đắng đi làm sao? À, đúng rồi. Quan được thì bắt đi. Cắt cho đi ăn. Ngon không? Đào. Ừ. Ngon không các cháu? Ngon. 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 Ngon thế nhỉ? Chua. Ngon. Chua. Chua. Đắng tí. Ngon nhỉ? Đắng tí phải. Đây nè. Không còn bị đau đấy. Khi ăn đá à? Ui, ngon không? Ngon nhỉ? Ai? Ngon rồi. Bố đi đâu rồi? Bố đi làm giờ? Ngon không? Nhưng đá Ngon lắm nhỉ? em nhiều một thì nó đắng. Thắng một to ra nào. Thử không? Thử nước xem. Anh thử nước nha. Đi đặt trái này như nào? Kinh nhỉ? Thầy cơ. Cháu ăn xong lại còn lại múc nhá. Thầy cơ. Chà, ngon thế nhỉ? Cái đó đắng. Thầy đá gì đó? Đá gì đó? Ăn đá thì tôi không lạnh ho đấy. Để vào đắng. Ngon à? Ừ? Nước mùi. À, ra đây. Cái kia là ngon rồi. Thôi. Tốt đeo ái rồi. Này nó là điều ngon. Đá sáng.